Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bột lọc trần thì mình đã quá quen thuộc rồi. Nhưng mà mình làm sao để cho cái bánh khi ăn có độ dai nhưng mà vẫn mềm, không có bị cứng. Và nhất là những cái bánh nhỏ nhỏ thì mình nặn làm sao để không có bị mất nhiều thời gian. Thì Diễm sẽ chia sẻ rất là kỹ, đồng thời Diễm cũng chia sẻ thêm công thức làm nước mắm kẹo kẹo giống như kiểu ăn bánh bột lọc trần của người Phan Thiết vậy đó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bột lọc trần này với Diễm nha. Đầu tiên á, mình đi làm nước mắm trước. Cái công thức nước mắm này thì rất là đơn giản luôn. Mình chỉ cần nước, đường và nước mắm thôi. Nói về nước mắm á, thì cũng tùy cái độ đạm của nước mắm mà cái vị nó mặn lạc sẽ khác nhau. Công thức này thì mình cần 50g nước mắm. Nhưng mà như Diễm nói đó, cái vị nó mặn lạc khác nhau, vì vậy á, nếu mà mình nếm mình thấy là cái vị nó hơi lạc thì mình có thể thêm muối nha. Cái lượng muối dao động từ 1 tới 2g tùy mình thích, hoặc là không cho muối cũng được. Về đường á, thì mình cần 100g. Cái công thức này thì cái nước mắm nó sẽ có cái vị ngọt nhiều hơn theo cái kiểu nước mắm của người Phan Thiết. Nước á, thì mình cũng cần 100g. Đầu tiên á, thì mình sẽ cho nước và đường vào trong cái nồi nhỏ và mình sẽ bắt lên bếp, mình nấu cho đường và nước nó tan, đồng thời nó sẽ kẹo lại tí xíu. Bắt lên bếp á, thì Diễm để cái lửa lớn và mình khuấy nhẹ cho đường tan ha. Khi mà mình thấy cái nồi nước đường bắt đầu sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình nha. Và nếu mà đường nó chưa tan hẳn thì mình khuấy nhẹ thêm cho đường tan hoàn toàn. Sau khi đường tan hết rồi thì mình hạ lửa làm sao mình giữ cho nước đường này nó sôi nhẹ và mình nấu ở cái lửa nhỏ này trong thời gian là 5 phút để cho cái nước nó bốc hơi bớt á, thì cái đường nó sẽ keo lại hơn. Sau 5 phút á, thì mình thấy mình được cái nước đường như vậy. Thì lúc này á, mình lấy 50g nước mắm mình cho vào. Nước mắm á, thì Diễm dùng nước mắm hiệu Liên Thành và cái độ đạm của nó chỉ có 21 độ thôi. Rồi bây giờ mình giữ cái lửa nhỏ này và mình nấu cái nước mắm này trong thời gian từ 8 tới 10 phút để cho cái nước mắm nó kẹo lại. Diễm thấy tốt nhất là mình nên cân, thì cái công thức nước mắm này chuẩn nhất là mình cân được là 200g. Thì Diễm thấy cái độ sệt nó vừa đủ luôn. Lúc mà nó còn nóng thì mình thấy nó chưa có kẹo đâu. Khi mà mình để nguội thì nó sẽ kẹo hơn. Mình kiểm tra bằng cách lúc mà mình múc xuống mình thấy đó, nước mắm nó nổi bọt lên như vậy. Tốt nhất là mình nên cân nha. Nhắc khỏi bếp thì mình sẽ để ở đây cho nước mắm nó nguội hoàn toàn thì nó sẽ kẹo lại. Bây giờ mình đi làm nhân bánh. Thì nhân bánh bột lọc trần nguyên liệu chính là tôm. Thì hôm nay Diễm có tôm mà Diễm có thêm thịt nữa, tại vì Diễm thử làm có thêm thịt ba rọi thì cái nhân tôm rất là ngon. Công thức này thì mình cần 500g tôm, và tôm nhỏ thì cái vỏ nó sẽ mềm hơn, nhưng mà Diễm không có thì Diễm lấy tôm lớn và Diễm lột vỏ ra. Mình nhớ lấy cái đường chỉ đen ra luôn nha. Thịt ba rọi thì mình cũng cần 500g. Nếu mà mình không có thịt ba rọi thì mình cứ theo công thức cũ Diễm đã chia sẻ rồi, nhưng mà Diễm thấy có thịt ba rọi làm cho tôm nó ngon hơn, nhất là tôm mình lột vỏ ra. Và khi mình làm xong cái thịt này mình ăn với cơm ngon lắm luôn, mặc dù công thức rất là đơn giản. Thịt thì mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Mỗi miếng nó có cái độ dày khoảng như một cái ngón tay út hoặc là ngón tay trỏ cũng được. Rồi mình bắt một cái chảo lên bếp nha. Và để cho thịt và tôm nó có cái màu đẹp thì mình dùng dầu màu điều. Diễm có 1 muỗng canh, còn nếu mà mình không có thì mình dùng dầu ăn bình thường cũng được. Tiếp theo Diễm có 2 tép tỏi mình băm nhuyễn ha. Và Diễm có thêm 3 cái củ hành tím nhỏ đó, mình cũng băm nhuyễn luôn. Mình bật lửa lên và bây giờ mình phi cho tỏi và hành nó thơm. Nó thơm và cái lúc mình đảo mình thấy hơi nhẹ tay thì mình sẽ lấy thịt mình đã cắt nhỏ đó mình cho vào. Thịt thì mình không có cần ướp nha, nhưng mà dưới cái cách làm này thì khi ăn thịt nó thấm rất là ngon. Mình vẫn giữ cái lửa lớn và bây giờ mình đảo cho thịt săn lại. Thịt săn và nó chín gần như là 90% luôn, như vậy thịt nó mới thơm. Đó, khi mà Diễm thấy thịt đã săn lại như vậy rồi thì mình sẽ cho vào đây 250ml nước nha. Nếu mà mình có nước dừa thì mình dùng nước dừa tươi lại càng ngon hơn. Mình tém gọn cái hành tỏi trên thành của chảo nè. Để rim thịt hay kho thịt thì nếu mà mình có cái nồi bằng gang hay nồi đất thì mình dùng nó sẽ ngon hơn. Rồi mình nêm vào đây 15g đường là 1 muỗng canh.
Tiếp theo là 30g nước mắm thì Diễm cũng dùng nước mắm hiệu Liên Thành. Và nếu mà mình ăn bột ngọt á, thì mình cho 4g bột ngọt là 1 muỗng cà phê. Còn nếu mà mình không ăn thì mình bỏ qua. Và nếu mà mình thích cho cái màu tôm và thịt nó có cái màu vàng cam đẹp á, thì mình cho 1/10 muỗng cà phê cái bột màu này, hoặc là mình dùng màu gạch tôm cũng được. Còn không ấy thì mình cứ bỏ qua thôi. Mình sẽ giữ lửa trung bình và mình kho thịt cho thịt nó cạn nước nha. Thỉnh thoảng á, mình sẽ mình xới lên tránh cho thịt bên dưới nó bị cháy. Thời gian á, thì khoảng 15 phút ha. Khi mà Diễm thấy á, nước nó đã cạn, nó xăm xắp như vậy thì mình đảo nhẹ lên nha, cho tới khi mà mình thấy cái nước nó sệt lại và gần như nó chảy mỡ ra đó. Mình thấy rất là thơm và thịt á, thấm gia vị không cần phải ướp. Thì lúc này á, mình mới lấy tôm mình cho vào. Mình không cho tôm vào lúc mà cái thịt nó còn nhiều nước thì cái tôm nó sẽ bị tanh, nó không có thơm. Lúc mà thịt bắt đầu ra mỡ á, thì mình cho tôm vào như vậy mới ngon. Để bây giờ mình giữ lửa trung bình và mình đảo cho tôm chín ha. Mình cứ đảo cho thật là đều tới khi mà mình thấy á, cái nước nó rút hết vào trong tôm và thịt và nó chảy mỡ ra như vậy. Như vậy thì cái tôm và thịt nó mới thơm. Đó. Và màu cũng đẹp nữa. Diễm sẽ nêm vào đây khoảng 1 muỗng cà phê tiêu nha. Mình đảo đều thêm một lần nữa, vậy là mình đã làm xong cái nhân tôm rồi. Cái cách rim này rất là đơn giản nhưng mà mình hãy làm thử đi, ngon lắm luôn. Bây giờ mình đi làm cái bột bánh. Thì bánh bột lọc á, thì cái bột chính đó chính là bột lọc. Bột lọc là gì? Bột lọc là tinh bột đó, tức là bột khi mà người ta xay xong á, xong nó sẽ lắng xuống có phần bột rất là trắng mịn, thì đó chính là bột lọc. Và công thức này á, mình cần 200g. Và thường ở Việt Nam làm bánh bột lọc thì sẽ làm bằng bột năng. Nhưng mà Diễm ở bên Na Uy thì Diễm vô siêu thị Diễm mua tinh bột khoai tây rất là dễ dàng. Và Diễm thấy làm tinh bột khoai tây cái bánh nó dai và nó mềm, nó ngon hơn. Vì vậy nếu mà mình có tinh bột khoai tây thì mình làm tinh bột khoai tây ha. Còn nếu mà không có thì mình cứ dùng bột năng hay tinh bột năng thôi. Mình cho vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Và mình dùng đũa đó, mình trộn đều chút ha. Sau khi trộn đều xong thì mình sẽ đong vào đây 50ml nước sôi. Lưu ý là nước sôi nha. Diễm hay nhắc tại vì rất là nhiều em cứ nhắn cho Diễm là làm cái bột nó bị nhão, nó không có kết dính được. Nước sôi là sao? Trong đây là nước chưa có sôi nè. Tại vì nước như vậy mà mình nhắc khỏi bếp là nó sẽ nguội, nó không có làm chín bột được. Đó, khi mà nó sôi thì mình phải để cho nó sôi sùng sục lên như vậy. Đợi thêm 10 cho tới 15 giây. Mình nhắc khỏi bếp và mình cho liền vào trong bột luôn ha. Lưu ý là mình cho liền thì cái bột nó mới chín được. Bột chín thì nó sẽ trong và mình dùng đũa đó mình gấp lên được như vậy luôn. Như vậy thì nó mới kết dính được những cái bột khô. Tại vì nó tinh bột mà nó không có protein gì hết. Diễm làm với cái số lượng ít như vậy Diễm dùng tay. Còn nếu mà mình làm nhiều thì mình dùng máy mình nhồi cũng được. Và sau khi cho 50ml nước sôi để mình lấy trùng đó thì bây giờ mình tiếp tục mình cho thêm từ 80 cho tới 100ml nước nóng nữa. Nước nóng tức là nước trong cái nồi hồi nãy mình nấu luôn đó. Nếu mà mình làm chưa quen thì mình cứ cho từng muỗng canh vào. Còn nếu mà mình làm quen và Diễm đưa ra công thức chính xác thì mình cứ cho thêm 80ml nước nóng vào. Và mình nhồi thì mình thấy cái khối bột nó sẽ mịn, nó dẻo như vậy. Nhưng mà nếu mình ấn xuống mình thấy nó vẫn còn cái độ đàn hồi và nó hơi cứng đó thì mình tiếp tục mình cho thêm 1 muỗng canh nước nóng vào nữa. Cho tới khi mà mình thấy cái khối bột nó mềm, nó dẻo ha. Nhưng mà mình đừng có làm cho nó mềm quá thì nó sẽ dễ bị dính đó. Đó, Diễm thấy như vậy rất là ngon. Nó hơi dính ở dưới cái đế thau tí xíu thôi. Ấn vào nó không có đàn hồi nhiều. Như vậy là đạt. Bột này sau khi nhồi xong thì mình mang mình bắt bánh liền, mình không cần để nghỉ. Nhưng mà mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm mình bọc kín lại nha, tránh cho bột nó bị khô. Để lúc mà mình gói thì nó sẽ kết dính và nó dễ dàng hơn. Nếu mà mình làm bánh bột lọc trần thì mình chỉ làm tôm thôi. Vì vậy một cái con tôm này nó hơi to, cái size của nó là 16-20. Vì vậy Diễm sẽ chia làm 3. Còn nếu mà mình dùng tôm nhỏ mà có vỏ thì mình để nguyên con ha. Sau khi chia tôm xong rồi thì bây giờ mình đi gói bánh. Cái cục bột này thì Diễm chia nó ra làm khoảng 4 cho tới 5 phần. Mình không có nên chia nhiều quá thì bột để nó rất là dễ bị khô. Bột còn lại thì mình cũng bọc kín nha. Và bột này dễ ở chỗ là nếu mà mình thấy cái bột khô quá thì mình cứ cầm cái cục bột mình nhúng vào nước, sau đó mình dùng tay mình bóp cho nước nó thấm vào thì nó sẽ mềm trở lại thôi.
Để bắt bánh cho nhanh á, thì mình sẽ xe bột ra thành một cái cây dài như vậy. Sau đó mình sẽ cắt bột ra thành từng cái miếng nhỏ. Với công thức hôm nay á, thì mình sẽ làm được 50 cái bánh nhỏ. Và Diễm thấy á, mỗi viên bột á, nó có trọng lượng từ 6 cho tới 7 gram là nó ngon nhất. Còn nếu mà mình làm bột mỏng hơn cũng được nữa, nhưng mà nếu mình làm không có quen tay thì khi mà mình gói xong á, mình luộc cái bánh nó dễ bị bể. Nếu mà mình làm chậm á, thì bột cắt xong mình cũng bọc kín lại nha. Mình lấy viên bột nè, Diễm thấy mình nên thấm tí xíu nước. Rồi mình dùng cái la mu bằng tay của mình ấn cho bột nó dẹp xuống như vậy. Bóp tí xíu cho cái rìa bột nó mỏng. Rồi mình cho cái tôm ngay giữa và mình díp mí lại thôi. Làm rất là dễ rồi rất là nhanh. Và như Diễm nói thì mình nên thấm tí xíu nước bên trong, thì lúc mà mình díp lại như vậy thì cái bánh nó kết dính á, nó không bị bung ra khi mà mình luộc. Nếu mình nhồi bột đúng á, thì cái bột nó sẽ khô ráo, mình để bánh chung với nhau vậy nó cũng không có bị dính lại. Mình đi chuẩn bị thêm 20 gram hành lá và mình cắt nhỏ nha, để khi mà mình luộc bánh xong mình có cái mỡ hành nó mình trộn chung vô cho cái bánh nó không có bị dính, đồng thời cái bánh nó cũng thơm nữa. Và đối với bánh bột lọc trần á, thì cái lượng dầu nên nhiều chút ha. Diễm thấy nhiều người bán mà cái dầu á, giống như là gần nửa thao dầu luôn á. Mình cho ở đây là 50 ml nha. Mình bắt lên bếp và mình để cái lửa lớn, mình đảo đều. Mình thấy dầu nó vừa sôi lên thì mình nhắc khỏi bếp, vậy là mình đã làm xong cái mỡ hành rồi. Mình bắt một cái nồi nước to chút ha. Khi mà nước sôi á, thì mình sẽ cho bánh vào mình luộc. Và Diễm lưu ý là lúc mà mình cho bánh vào thì mình để cái lửa lớn chút ha. Khi mà bánh bắt đầu nổi lên á, thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình. Mình giữ làm sao cho nước luôn sôi như vậy nha. Và mình sẽ luộc cái bánh này trong thời gian từ 10 cho tới 12 phút. Thời gian luộc bánh rất là quan trọng. Nếu mà mình làm cái lượng bột như Diễm chia sẻ mà mình luộc ít quá thì mình ăn cái bánh nó sẽ bị dai và cứng. Mình luộc đủ cái bánh á, khi ăn nó có cái độ mềm, độ dai, đồng thời nó trong veo luôn. Thỉnh thoảng á, mình tới mình ấn xuống như vậy cho bánh được ngập nước cho nó chín đều ha. Sau 12 phút á, thì Diễm đổ ra một cái rổ, và lưu ý là mình đổ ra như vậy thôi, mình không cần phải xả lại nước lạnh ha. Đó, mình để ráo nước chút nè. Rồi mình cho liền ra cái thau. Và mình lấy mỡ hành mình đã làm á, mình cho hết luôn. Cho mỡ hành vào rồi thì mình trộn lên cho đều. Cái này là Diễm làm bằng tinh bột khoai tây đó, vì vậy Diễm thấy lúc mà nóng á, thì cái bánh nó chưa có trong lắm đâu. Mình đợi cho bánh nó nguội chút thì bắt đầu nó trong veo luôn. Và lưu ý là mình phải luộc cho bánh nó chín kỹ thì cái bột nó mới trong và nó mới mềm nha. Nước mắm Diễm đã để nguội rồi thì mình thấy ở đây. Đó, cái độ sệt như vậy thì vừa ngon. Và cái nước mắm này mình có thể ăn chung với lại cơm tấm luôn. Mình cho vào đây một cái tép tỏi băm nha. Và tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít thì mình cho thêm ớt băm vào. Lúc mà mình trộn thì mình sẽ thấy tỏi và ớt nó hòa đều với lại nước mắm. Nhưng mà mình để tí xíu thì tỏi và ớt nó sẽ nổi lên trên mặt. Đây là bánh mà Diễm đã để nguội được 15 phút thì mình thấy bắt đầu nó đã trong hơn rồi. Bánh đạt thì nó phải trong veo như vậy nha. Nếu mà nó đục là do mình luộc chưa chín. Bánh bột lọc trần của người Phan Thiết có thể hấp dẫn nhất là nhờ cái nước mắm này. Cái nước mắm thiên về vị ngọt nhưng mà có cái độ sánh, vì vậy mình ăn với cái bánh bột lọc trần rất là hợp. Khi ăn thì mình chan nước mắm lên nè. Rồi mình cho thêm tí xíu hành phi. Rất là ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bột lọc trần này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.